tình cảm gia đình thông qua một gia đình không cùng huyết thống với 2 người cha và 3 đứa con. Nụ cười của Lý Kiến Kiến là ánh sáng trong một gia đình tan vỡ và đang hồi sinh. Vết thương của Lăng Tiêu cần cả đời để chữa lành, và bản tính biết điều của Hạ Tử Thu đã khiến cả cộng đồng mạng rơi nước mắt. Bộ phim này cho chúng ta thấy, gia đình là những người luôn đồng lòng, dù có cách xa đến đâu, dù không có huyết thống, bạn vẫn có thể là một gia đình. Go Ahead đã chạm đến trái tim khán giả trên mạng với hình ảnh một gia đình độc đáo với 2 người cha và 3 đứa con. Nhân vật Lý Kiến Kiến do Đàm Tùng vận thủ vai đã định nghĩa lại ý nghĩa của gia đình qua nụ cười và nước mắt, và hành trình trưởng thành của cô vẫn tiếp tục để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả. Trong khi phim gia đình thường mắc kẹt trong những khuôn mẫu dập khuôn như xung đột mẹ chồng, nàng dâu và nỗi lo lắng của bậc làm cha mẹ kiểu Hồ, Go Ahead lại tỏa sáng như một ngọn đèn ấm áp, mở ra con đường dẫn đến trái tim người xem với góc nhìn mới mẻ về những gia đình không cùng huyết thống. 3 năm đã trôi qua,